10 nghệ sĩ đình đám trên màn ảnh Việt, cuối đời nghèo túng, chịu cảnh cô độc không con cái, ai cũng xót thương. Nổi đình nổi đám, nhãn mặt trên màn ảnh từ sớm, từng kiếm tiền như nước, là đại gia bất động sản, các xe khủng nhưng lúc về già, có không ít nghệ sĩ Việt phải đối mặt với nghịch cảnh đáng buồn, bệnh tật triền miên, sống cô độc trong phòng thuê trọ, con cái ngoảnh mặt, thậm chí chính căn nhà dành dụm tích cóp bao năm cũng bị chính đứa con rút ruột sinh ra lừa chiếm mất rồi chẳng thèm đói hoài, cũng có trường hợp đến cuối đời vẫn phải chịu cảnh không con, không chồng. Hãy cùng tìm hiểu cụ thể trong video này. Nghệ sĩ ưu tú Minh Vượng, tuổi U70 không chồng không con, mong kiếp sau sẽ có nhiều con để bù đắp. Nghệ sĩ ưu tú Minh Vượng là một trong những tên tuổi kỳ cựu nhất nhì làng hài phía Bắc. Bà tên thật là Nguyễn Minh Phượng, sinh năm 1958 tại phố Lương Yên, Hà Nội. Dù đã ở ngưỡng U70, từng khao khát được làm vợ, làm mẹ như chính đam mê với nghề diễn viên nhưng rồi bà vẫn đi về lẻ bóng, không chồng, không con ở cuối đời. Thuở nhỏ nhà đông anh em và cuộc sống khốn khó, Minh Vượng lại có mong ước đi theo con đường nghệ thuật. Mơ ước ấy được nhen nhóm từ lúc bà còn nhỏ. Sân khấu Lương Yên với những vở kịch nói trên sân khấu thô sơ, nghèo nàn đã chấp cánh tình yêu với nghệ thuật cho Minh Vượng. Lúc 15 tuổi, nghệ sĩ Minh Vượng thi đỗ vào đoàn chèo Hà Nội, nhưng gia đình không cho theo học, tiếp đó, bà thi đỗ vào đoàn kịch nói Tổng cục Hậu Cần. Một năm sau đó, nữ nghệ sĩ tuổi tuất lại đỗ vào khoa kịch nói trường nghệ thuật Hà Nội do được nghệ sĩ nhân dân Quỳnh Nga đánh giá cao trong phần đóng tiểu phẩm. 4 năm sau, nghệ sĩ Minh Vượng tốt nghiệp trường nghệ thuật Hà Nội. Bà được cử đến công tác tại nhà hát kịch Hà Nội nhưng không được diễn ngay do hạn chế về ngoại hình. Minh Vượng đến với hài cũng tự nhiên. Chỉ khác là khi diễn hài, khả năng đó có trong bà một cách bẩm sinh vì bản thân bà ngoài đời cũng khá hài hước. Cái nhược điểm đến từ thân hình thon thon hình vại, thoai thoải hình chung tưởng là một trở ngại bỗng lại trở nên có duyên cho những vai hài mà Minh Vượng đảm nhận. Bà tạo ra dấu ấn rất riêng, không lẫn được với bất cứ ai. Ở Minh Vượng luôn toát lên sự lạc quan yêu đời nhưng ẩn sâu vẫn chứa chất nhiều tâm sự khó nói lên lời. Cuộc đời của nghệ sĩ Minh Vượng được ông trời ban tặng nhiều thứ, song cũng đồng thời lấy đi nhiều thứ khác, thậm chí nó khiến bà phải sống thui thủi một mình, không chồng, không con. Có một dạo, những người hâm mộ cứ xôn xao chuyện nghệ sĩ Minh Vượng sắp lên xe hoa. Nhưng đến tận bây giờ, nữ nghệ sĩ ấy vẫn đi về lẻ bóng như bao năm qua vẫn vậy. Tưởng rằng đem chuyện chồng con ra nói với người kém phúc phận làm vợ, làm mẹ sẽ khó lắm, tế nhị lắm, sẽ động chạm đến điều khó nói nhưng Minh Vượng cứ bộc bạch nỗi niềm riêng tư một cách chân thành. Bà đối diện thay vì lảng tránh bởi như thế sẽ làm mình khổ tâm hơn mà thực chất là đang tự dối mình. Có lẽ vì thế mà nỗi buồn trong bà cũng nhẹ nhàng hơn, cảm giác được sẻ chia hơn. Đó cũng là điều bà tự an ủi mình khi đã chạm ngưỡng U70. Tuy nhiên, bản thân nghệ sĩ Minh Vượng lại mang trong mình khá nhiều căn bệnh như tiểu đường, huyết áp cao, xương khớp và tim mạch và cũng trải qua nhiều lần đột quỵ, nguy kịch, rồi lại bị nhiễm trùng máu tưởng như không qua khỏi. Mỗi ngày, số thuốc mà danh hài đất Bắc phải uống còn nhiều hơn là được ăn cơm. Nghệ sĩ Minh Vượng chia sẻ, mỗi tháng bà phải mất từ 25 đến 35 triệu đồng cho tiền thuốc thang. Minh Vượng bảo bà bị hai căn bệnh quái ác là bệnh tim và bệnh khớp. Theo Minh Vượng đó là lý do lớn nhất khiến bà cứ lần lữa mãi không lấy chồng, chứ không phải do xấu quá nên chẳng ai thèm nhòm ngó đến. Nghệ sĩ Minh Vượng từng trải lòng, dù người ta có yêu thương mình, tôi cũng không thể đến với họ trọn vẹn được. Chuyện kết hôn với một người đàn ông nào đó xin hẹn kiếp sau, kiếp này, Minh Vượng đã kết hôn với sân khấu rồi. Vì sức khỏe ốm yếu nên Minh Vượng không muốn tiến tới hôn nhân vì thương nửa kia phải chịu cảnh mái ấm không vẹn tròn. Bà chia sẻ rằng thà bản thân mình hy sinh vì sự nghiệp còn hơn là yêu một người quá rồi không bỏ được nhau, họ sẽ thiệt thòi về đường con cái. Chính vì vậy, một cái khổ mình chịu, kiếp sau mình sẽ đẻ thật nhiều con để bù đắp lại. Trong một chương trình giao lưu với khán giả truyền hình khi được hỏi,
Tại sao Minh Vượng lại cứ lỡ chuyến mà không đón đúng chuyến trong con đò yêu thương? Bà không giấu được xúc động tâm sự rằng, có lẽ do số phận, bởi ngay từ khi tôi mới 16 tuổi đã bị thấp khớp rất nặng. Có một người bạn bác sĩ nói với tôi rằng, nếu kết hôn sẽ có vấn đề bởi những đứa con là kết tinh của tình yêu. Nhưng nếu chuyện ấy muộn màng, dứt khoát phải chia tay. Nghệ sĩ Minh Vượng bảo không hẳn bà không có tình yêu mà ngược lại hơi bị nhiều. Tôi yêu rất nhiều, từng có một người bạn giới thiệu cho tôi một đồng chí đại tá, người này còn kém tôi 3 tuổi. Mà ngay từ buổi đầu tiên gặp mặt tôi đã chán. Tôi xin lỗi đồng chí đại tá, tôi không tiện nói tên nhưng ngay buổi đầu tiên hai đứa rủ nhau uống cà phê. Thế nào tôi lại đánh rơi cái cặp, cúi xuống bà nhặt cặp thì thấy đồng chí kia đi hai cái tất, một cái màu đen, một cái màu rêu. Tôi giật mình bảo thôi chết rồi, đồng chí này có cái gì lẫn lộn rồi. Lần thứ hai hẹn hò, nghệ sĩ ưu tú Minh Vượng bảo họ hẹn nhau vào lúc 3 giờ chiều, đúng hẹn bà đến mà chả thấy chàng đâu, hỏi lại thì anh chàng bảo, anh tưởng 9 giờ tối cơ mà, vì thế chuyện hẹn hò đi vào ngõ cụt. Minh Vượng trải lòng, hầu hết những người bà yêu không thông cảm với đặc thù nghề diễn viên. Họ tưởng rằng đến với bà sẽ bỏ nghề. Có một lần, mẹ chồng tương lai bảo, con mà về nhà thì chỉ việc ngồi bán vàng cho mẹ. Ôi tôi sợ quá, nếu mà nói tôi tính toán với cân đong đo đếm thì lung tung ra hết. Tôi còn đang làm nghề, sao bắt tôi bỏ được? Nghệ sĩ Minh Vượng là người không tin vào số phận, bà bảo có nhiều người đến với mình nhưng mình không lựa chọn. Đó là tại mình đã chọn cách sống này thì chấp nhận không đau khổ, không oán thán, trách móc, hằn học điều gì. Không quá u buồn về chuyện chồng con, Minh Vượng còn tự dặn bản thân rằng chồng vợ có nên duyên phải trải qua 500 kiếp luân hồi. Vậy thì chắc là kiếp trước có chuyện gì lầm lỡ bởi đến độ tuổi này rồi vẫn chưa có một bờ vai, kiếp này đành lỡ hẹn với tình duyên, không có may mắn được làm vợ, làm mẹ như bao người phụ nữ khác. Nhưng Minh Vượng mong kiếp sau sẽ lên xe hoa, lấy được người như ý, biết yêu thương, sẻ chia và có những đứa con thật ngoan, biết nghe lời cha mẹ. Tuy không có gia đình riêng nhưng Minh Vượng luôn cảm thấy thật yên bình và hài lòng với cuộc sống độc thân tuổi U70. Nữ nghệ sĩ bảo, với tôi như thế cũng là quá đủ rồi, người ta cần phải biết nhìn lên để thấy ý nghĩa của cuộc sống và nhìn xuống để thấy những số phận bất hạnh hơn mình. Dù sao đến tuổi này thì mọi thứ tiếc nuối về chồng con cũng đã quá muộn, chẳng thay đổi được gì. Và thế là bao nhiêu tình yêu nữ nghệ sĩ dành hết cho công việc. Nhờ có tiếng cười mà nghệ sĩ Minh Vượng trở nên lạc quan và không cho phép mình buồn. Hơn ai hết, bà là người rất hiểu giá trị của cuộc sống và luôn nhìn cuộc đời bằng lăng kính trong trẻo. Minh Vượng sống tại căn nhà nhỏ ở khu tập thể Bách Khoa, Hà Nội. Tuy cố giữ thái độ sống lạc quan, nghệ sĩ Minh Vượng cũng có những lúc chạnh lòng. Bà rất ít đi đám cưới bởi bà sợ mình thành người vô duyên khi ai cũng có đôi, có cặp, chỉ riêng mình lẻ bóng. Minh Vượng bảo đó có lẽ là vai diễn khó nhất trong cuộc đời mình. Nghệ sĩ nói điều gan ruột, nếu có kiếp sau, bà vẫn mong mình được làm đàn bà để những gì mình chưa có trong kiếp này, kiếp sau sẽ nhận được một cách đủ đầy, trọn vẹn. Nghệ sĩ Quốc Anh, 2 lần kết hôn với phụ nữ lỡ đò, cuối đời chấp nhận kiếp sống không con đẻ. Nghệ sĩ Quốc Anh sinh năm 1962, quê Hậu Lộc, Thanh Hóa, là tên tuổi quen thuộc của làng hài phía Bắc. Ông bén duyên nghệ thuật từ sớm và từng theo học tại trường nghệ thuật Việt Nam. Thời mới lên Hà Nội học, nghệ sĩ Quốc Anh cũng gặp phải nhiều khó khăn về tài chính, có những năm không đủ tiền mua vé xe về quê ăn Tết với gia đình nhưng vẫn cố gắng vượt lên nghịch cảnh. Nghệ sĩ nhân dân Quốc Anh khởi đầu nghiệp diễn tại Nhà hát chèo Việt Nam, sau này ông chuyển sang công tác tại Nhà hát chèo Hà Nội cho đến khi nghỉ hưu. Cũng giống nhiều nghệ sĩ trẻ khác khi mới vào nghề, nghệ sĩ Quốc Anh cũng gặp nhiều vất vả, phải xin đi diễn, phục vụ miễn phí. Từ năm 20 đến 25 tuổi, sự nghiệp của ông khá lận đận, phải đến 40 tuổi mới bắt đầu nổi tiếng và được khán giả biết đến.
Dấu ấn đậm nét đầu tiên của nghệ sĩ Quốc Anh giúp sự nghiệp khởi sắc là vai diễn anh hùng Nguyễn Trãi. Sau đó Quốc Anh được đảm nhiệm những vai diễn khó và đạt được thành công lớn. Khi tên tuổi được nhiều người biết đến, ông rất đắt sâu tại các tỉnh thành và lao vào chạy show vì quá đam mê. Có những thời điểm, Quốc Anh đi diễn tận 20 ngày trong một tháng, có những suất tới 2 đến 3 giờ sáng mới kết thúc. Thế nhưng sau này nhìn lại, nghệ sĩ Quốc Anh mới nhận ra, bản thân đã quá phung phí sức khỏe. Tháng 8 năm 2022, Quốc Anh chính thức nghỉ hưu. Tuy nhiên dù nghỉ công việc quản lý nhưng ông vẫn tham gia làm nghệ thuật, không chỉ vì kinh tế mà mong được sống với đam mê lớn nhất cuộc đời. Sự nghiệp thăng hoa nhưng đường tình duyên, con cái của nghệ sĩ Quốc Anh lại lận đận, trắc trở. Người vợ đầu tiên của ông là nghệ sĩ chèo Minh Thu. Dù bạn gái từng kết hôn, có con riêng nhưng ông vẫn yêu say đắm, vượt qua mọi sự ngăn cản của gia đình để gắn bó, yêu thương. Tuy nhiên, cuộc hôn nhân này cũng chỉ kéo dài được 19 năm thì tan vỡ. Sau khi ly hôn, trong 3 năm liền nghệ sĩ Quốc Anh sống qua ngày với 2 bữa cơm bụi và đi học đạo diễn. Nhờ quãng thời gian cô đơn đó, ông thấy mình trưởng thành và mạnh mẽ hơn. Sau đó nghệ sĩ Quốc Anh gặp người bạn đời thứ hai ở một quán ăn. Có một điều kỳ lạ, giống như là định mệnh của nam nghệ sĩ, người con gái này cũng tên Thu và cũng đã trải qua tan vỡ hôn nhân, có 2 con riêng. Đến mối tình này, nghệ sĩ Quốc Anh cũng khiến mẹ ông đau lòng, nhiều lần than thở vì sự lựa chọn khó hiểu của con trai mình. Nhưng cuối cùng bằng tình yêu thương, sự vị tha, mẹ nam nghệ sĩ cũng đón nhận cả con cả cháu. Trong cuộc đời nghệ sĩ Quốc Anh, điều khiến ông từng đau khổ, dằn vặt nhất đó chính là việc không thể có con. Dù trải qua 2 cuộc hôn nhân nhưng người nghệ sĩ không thể có đứa con mang dòng máu mình. Hồi nhỏ Quốc Anh bị hạch và phải mổ, di chứng để lại khiến nam nghệ sĩ không còn khả năng làm cha. Những năm 30, 40 tuổi, nghệ sĩ Quốc Anh từng trách móc bản thân rất nhiều dù ông luôn yêu thương các con riêng của vợ, kể cả con riêng của vợ đầu. Tuy nhiên khi đã bước sang ngưỡng U70 cái tuổi không còn trẻ thì ông không còn đặt nặng chuyện phải có con nữa. Cuộc sống của nghệ sĩ này cũng đơn giản, ăn uống đạm bạc. Món ăn yêu thích của ông là đậu phụ luộc chấm muối, những lúc rảnh, ông thường đi câu cá. Nghệ sĩ nhân dân Quốc Anh quan niệm rằng mình làm rất nhiều việc nhỏ, hành động nhỏ hàng ngày nhưng cứ nhiều dần, nhân dần lên thì các con sẽ hiểu tình cảm của mình và yêu quý mình. Nghệ sĩ Quốc Anh tâm sự diễn viên hài khiến khán giả cười ra nước mắt nhưng trong lòng họ cũng có những bi kịch, uẩn khúc riêng, nhiều khi chẳng chia sẻ với ai, chỉ giữ trong lòng. Ông từng có những buổi diễn hài xong trong lòng buồn mênh mang, buồn tê tái. Đó là khi Quốc Anh đóng vai Lý Lát trong Râu Quặp, đúng khi khởi quay, ông nhận được hung tin, bố bị ung thư. Nghệ sĩ cố làm hài, diễn trước ống kính sao cho nhân vật thật hay nhưng tối về một mình lên gác thượng, ngồi hút hết 3 bao thuốc lá, nghĩ về bố, thương bố, rơi nước mắt vì cái án tử hình lững lơ trước mặt. Sau khi quay xong thì bố Quốc Anh mất, quái oăm ở chỗ, khán giả biết đến ông nhiều ở phim hài đó. Rồi lúc sự nghiệp của Quốc Anh ở đỉnh cao nhất thì hôn nhân của ông lại đổ vỡ. Quốc Anh nhấn mạnh tổ nghiệp sẽ không cho ai đầy đủ mọi thứ, cho cái này thì mất cái kia. Thoảng gặp bạn bè, ông vẫn hay nói vui, trời cho những cái bên ngoài, trời lại hại những cái sơ sài bên trong. Chia tay với vợ cả, ông cảm thấy rất nhẹ nhàng, ông nhận nguyên nhân đổ vỡ về mình, giữ được hạnh phúc gia đình hay không là do bản thân người chồng chứ không phải do vợ. Quốc Anh kết luận, chúng tôi không có duyên, số trời đã định, không tránh được. Bây giờ, khi đã đi qua quá nửa đời người, khi đã nghĩ trọn vẹn về mọi sự được mất ở đời, Quốc Anh tự an ủi bản thân rằng trời cho cái này trời lấy lại cái kia, cuộc đời mình nó như vậy rồi, hãy nghĩ rằng đó là cái duyên số, cái định mệnh của mình thì đừng đau khổ oán trách gì thêm nữa. Nghĩ được như thế là một sự giải thoát với Quốc Anh, ông đã thoát ra khỏi cái bể khổ trầm tư và mòn mỏi để nghĩ thoáng hơn, nhẹ nhàng hơn với chính cuộc đời mình. Cũng bởi vậy mà tư tưởng của ông thoải mái,
không còn trăn trở dằn vặt về chuyện con cái như nhiều năm tháng qua nữa. Không có con riêng nhưng Quốc Anh may mắn có được tình cảm tốt đẹp với con của cả hai vợ chồng. Vợ cả có cô con gái riêng, anh đã chăm sóc từ khi mới lên 2 tuổi, đã âu ơ, bế ẵm từ khi cô bé còn nhỏ xíu, giờ đây cô bé đó đã lấy chồng. Lúc cưới con gái, dù đã chia tay với vợ cũ nhưng ông vẫn đứng ra lo đám cưới. Cả ông và vợ cũ chia tay trong sự văn minh nên vẫn thăm hỏi, giúp đỡ nhau bình thường. Hơn nữa, ông lại rất yêu quý con riêng của vợ. Cha sinh không bằng mẹ dưỡng, nuôi cô bé từ nhỏ làm sao mà ông không có tình cảm cha con tha thiết được. Với người vợ sau, vợ ông có 2 con gái làm ngân hàng, cậu con trai làm công an. Ông coi 2 đứa con của vợ như con ruột của mình, bù đắp những thiếu hụt về đường con cái. Cũng vì không có con nên ông luôn quan niệm mình cố gắng làm sao sống tốt với các con. Ông tin khi bản thân tốt với các con 10 thì các con nghĩ về bố nó 10 thì cũng nghĩ về anh đến 8, 9 phần. Mong ước của Quốc Anh chỉ nhỏ nhoi thế thôi, mong những bữa cơm gia đình quây quần, được các con hỏi han bố ăn cơm chưa và ăn cùng bố bữa cơm là ông thấy hạnh phúc rồi. Ở tuổi U70 ông hài lòng với cuộc sống hiện tại, chấp nhận hoàn cảnh chứ không còn nghĩ nhiều về cảnh không có con đẻ như thời trẻ nữa. Nghệ sĩ Việt Anh lận đận tình duyên, cho bạn mượn tiền mua đất rồi mất trắng tất cả, cuối đời sống cảnh ở trọ triền miên. Nghệ sĩ nhân dân Việt Anh sinh năm 1958, tên thật là Nguyễn Văn Liêm, một gương mặt gạo cội của làng giải trí phía Nam. Sau 17 năm sống trong cô đơn, quen sống kiểu cơm hàng cháo chợ, cuối đời, nam nghệ sĩ đang trong mối quan hệ tình cảm với nữ quản lý kém mình đến 36 tuổi khiến nhiều người bất ngờ, không thiếu lời ra tiếng vào. Tên tuổi Việt Anh ghi dấu trong lòng khán giả qua hàng trăm vai diễn khác nhau từ hài, kịch, phim truyền hình, điện ảnh. Nam nghệ sĩ có lối diễn xuất phóng khoáng, tự nhiên, và gắn liền với hình ảnh ông già Nam Bộ có tính cách tưng tửng nhưng giàu lòng nhân ái trên màn ảnh. Nghệ sĩ Việt Anh đã được tiếp xúc với sân khấu từ rất sớm qua những tấm vé xem cải lương mà ba cho. Ông bén duyên với nghiệp diễn khi thi vào đội kịch nghiệp dư của Nhà văn hóa thanh niên. Ở thời điểm đỉnh cao sự nghiệp, nghệ sĩ Việt Anh đắt sâu đến mức những ngày Tết ông diễn tới 11 suất mỗi ngày, từ 10 giờ sáng đến 12 giờ đêm. Trong suốt hơn 40 năm hoạt động nghệ thuật, ông gặt hái được nhiều thành tựu lớn. Năm 1995, với vai diễn ông Năm trong vở kịch Dạ Cổ Hoài Lan, nghệ sĩ Việt Anh đã giành được giải Mai Vàng. Năm 1996, sau thành công của những vở kịch, nam nghệ sĩ chuyển mình sang diễn xuất. Đến năm 2006, sau sự thành công của phim Mùi Ngò Gai, nghệ sĩ Việt Anh nhận được đề cử giải nam diễn viên chính xuất sắc nhất. Tiếp đến, tên tuổi ông phủ sóng khắp cả nước qua các bộ phim ăn khách như Hoa Thiên Điểu, Gia đình phép thuật, Dù gió có thổi, Mệnh lệnh hoa hồng, Gia đình là số 1, Nhà bà nữ. Bên cạnh vai trò diễn xuất, nghệ sĩ Việt Anh còn là đạo diễn và tác giả của nhiều vở chính kịch, hài kịch, đồng thời là người thầy đào tạo nên các thế hệ diễn viên trẻ. Năm 2019 ông đã được nhà nước phong tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân. Tuy có sự nghiệp thành công, nhưng cuộc sống riêng của nghệ sĩ Việt Anh lại không mấy suôn sẻ. Ông từng trải qua một cuộc hôn nhân với cựu diễn viên Phương Linh. Cả hai chia tay sau khi có chung một cô con gái. Họ chia tay dù chưa một lần to tiếng cãi vã do những khác biệt lớn trong tính cách. Sau đổ vỡ, nghệ sĩ Việt Anh gặp và yêu một người phụ nữ kém ông nhiều tuổi, song mối tình này cũng kết thúc sau 8 năm. Trải qua nhiều thăng trầm, nhiều năm qua nghệ sĩ Việt Anh từng không còn nghĩ đến chuyện tình cảm vì cảm thấy bản thân không đủ điều kiện để đến với ai. Niềm an ủi của ông ở tuổi xế chiều trong suốt 17 năm là cô con gái 25 tuổi. Nhắc đến con, nam nghệ sĩ không giấu được niềm tự hào. Ông chia sẻ cô bé rất đẹp, chăm học và chân thành nhưng đã nhiều năm qua, cha con nghệ sĩ Việt Anh không gặp nhau, chỉ thỉnh thoảng tâm sự qua điện thoại. Con gái cũng không thể về thăm ông trong các kỳ nghỉ dài hoặc dịp lễ Tết vì bận đi làm. Ở tuổi U70, trong khi đồng nghiệp cùng thời có gia đình đề huề, xây nhà lầu, tậu xe hơi thì nghệ sĩ nhân dân Việt Anh vẫn sống một mình trong căn nhà thuê ở thành phố Hồ Chí Minh, ăn cơm hàng cháo chợ, hàng ngày đi làm bằng xe gắn máy.
Nhưng nam nghệ sĩ không buồn lòng vì chuyện này. Nghệ sĩ Việt Anh bảo đời cho tôi nhiều, được rất nhiều người biết tới và yêu mến qua các vai diễn, thế là đủ rồi. Còn nhiều người, cuộc sống chưa được thuận lợi như mình nữa, mình vẫn có quần áo mặc, cơm ăn, có nơi để về ngủ nghỉ, dù nó không phải nhà mình nhưng vẫn ấm cúng hơn nhiều người chứ. Biết nghĩ đủ là đủ. Khi đã đi qua quá nửa đời người, nghệ sĩ Việt Anh tận hưởng cuộc sống tuổi già theo cách riêng. Ông tìm niềm vui bên bạn bè và những học trò. Lý do đến giờ sau bao năm miệt mài cống hiến cho nghệ thuật, là tên tuổi của sân khấu phía Nam nhưng vẫn chưa có nhà riêng là bởi do quá tin bạn mà mất trắng tài sản tích cóp được. Là người giàu tình cảm, nghệ sĩ hay giúp đỡ bạn bè. Một lần sau khi ly hôn, ông đã cho bạn mượn hết số tiền dành dụm được vốn để dành mua đất xây nhà. Thế rồi đến khi người bạn làm ăn thất bát, không có khả năng chi trả, nghệ sĩ Việt Anh rơi vào cảnh trắng tay. Từ đó ông thường sống tạm bợ tại các nhà trọ giá bình dân, ăn cơm ngoài hàng qua ngày quán suốt gần 20 năm qua. Trừ khoản tiền nhỏ chi tiêu cho cuộc sống, nam diễn viên dành toàn bộ thu nhập gửi cho con trong nhiều năm. Nói về thu nhập ở tuổi 67, nghệ sĩ Việt Anh bảo, nếu có nhiều việc hơn thì thu nhập trong tháng có thể tăng lên 20 đến 30 triệu đồng, nhưng ông chỉ cần 150.000 đến 200.000 đồng để ăn uống 2 bữa mỗi ngày và chi phí đi lại quanh thành phố. Với mức lương hưu 6 triệu đồng nhận được mỗi tháng, nghệ sĩ Việt Anh bảo ông vẫn thoải mái với cuộc sống ở Sài Gòn, ăn ít một chút cũng qua ngày. Sắp bước sang tuổi 70, nghệ sĩ vẫn giữ nhiệt huyết với nghề, hàng ngày, ông di chuyển bằng xe máy đến trường quay, sân khấu, nhận dạy một số lớp diễn xuất để truyền lửa cho thế hệ trẻ. Dù vậy, kinh tế không phải điều ông quá bận tâm mà muốn tiếp tục sống, cống hiến trọn vẹn cho sân khấu. Cô đơn nhiều năm, nhưng trong sâu thẳm, nghệ sĩ Việt Anh vẫn khao khát tìm người bầu bạn lúc tuổi già. Hồi cuối năm 2024 ông gây bất ngờ cho nhiều người khi công khai bạn gái mới tên Chân Chân. Cô nàng tiết lộ bản thân thuộc thế hệ 9X, từng là diễn viên, đóng một số vai nhỏ trên màn ảnh nhưng hiện giữ vai trò người quản lý riêng cho nam nghệ sĩ. Yêu cô gái kém hàng chục tuổi, Việt Anh cũng chăm chỉ cập nhật ngôn ngữ của giới trẻ để trò chuyện, tương tác ăn ý với bạn gái và khán giả trên mạng xã hội. Thỉnh thoảng ông không ngại khi chụp những bức ảnh thân mật, xì tin như thanh niên bên người yêu 9X. Nghệ sĩ Việt Anh tâm sự yêu không bao giờ là muộn cả, ông như yêu bù lại những năm tháng cô đơn của cuộc đời. Cũng có nhiều ý kiến nói ra nói vào khi Việt Anh yêu bạn gái chỉ bằng tuổi con mình nhưng ông nói luôn, ai nói gì kệ họ, ông cứ yêu và sống hết mình đến khi nào còn có thể. Trước khi tìm được hạnh phúc mới, trong bài phỏng vấn năm 2023, nghệ sĩ nhân dân Việt Anh từng thừa nhận chạnh lòng nhất ở tuổi này là sự cô đơn. Ông chiêm nghiệm, tôi cần sự đồng cảm chứ không cần sự thương hại. Bởi vì tôi biết và chấp nhận hoàn cảnh của mình, nó ở một hoàn cảnh mà mình không thể làm khác được. Đến với bạn gái mới với khoảng cách tuổi tác lớn, nghệ sĩ Việt Anh tâm sự ông và nửa kia đồng điệu về tính cách, cả hai bổ trợ nhau trong công việc. Bao lâu vẫn tự mình chăm sóc bản thân nay được bạn gái chăm lo từng bữa ăn giấc ngủ, ông coi như cũng có niềm an ủi tuổi già. Nghệ sĩ Việt Anh khẳng định họ đến với nhau không phải vì thỏa mãn dục vọng mà đồng cảm, sẻ chia. Chúng tôi gắn bó mỗi ngày, là điểm tựa cho nhau. Dù không giàu có hơn ai, chỉ thuê trọ thôi nhưng thấy vui, trọn vẹn. Đây là điều suốt nhiều năm độc thân tôi không có được. Diễn viên Hồng Sơn, giàu có nhờ kinh doanh đất, mất trắng vì cờ bạc ma túy, biến cố đúng tuổi hạn 53. Sinh năm 1957, nghệ sĩ Hồng Sơn từng là cái tên quen thuộc với sân khấu kịch Hà Nội. Ông còn thân thuộc với khán giả màn ảnh nhỏ bằng hàng loạt vai diễn để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng công chúng nhưng khi đang ở đỉnh cao sự nghiệp, người nghệ sĩ này dính vào ma túy cờ bạc và trắng tay, rồi ra đi đúng vào tuổi hạn để lại nhiều thương xót cho gia đình và khán giả. Từ nhỏ đã có đam mê với nghệ thuật, nghệ sĩ Hồng Sơn từng trốn nhà đi thi vào khoa kịch nói của Đại học Sân khấu Điện ảnh. Tại đây, ông gặp và yêu cô bạn học Nguyễn Thu Hương, sau đó cả hai nên duyên vợ chồng. Đồng lương chật vật của hai vợ chồng nghệ sĩ khiến Hồng Sơn quyết tâm đi buôn để cải thiện cuộc sống. Từ lúc đó nghệ sĩ Hồng Sơn nhanh chóng trở thành đại gia Hà Thành,
sở hữu 4 ngôi nhà tiền tỷ ở phố cổ, một quán bar lớn ở phố Nguyễn Đình Chiểu. Tuy nhiên cuộc sống không ai đoán trước được tương lai. Khi lấn sân sang kinh doanh, Hồng Sơn giàu lên nhanh, nhưng rồi gia sản của người nghệ sĩ cũng tiêu tan mau chẳng kém. Vì có sẵn tiền cộng thêm việc bị bạn bè xấu rủ rê, Hồng Sơn sa đà vào cờ bạc và nghiện hút, nên chỉ trong vòng vài tháng ngắn ngủi đã đốt sạch cơ ngơi vất vả kiếm được trước đó. Trên thực tế, năm 2015 khi tham gia bộ phim Người Hà Nội, diễn viên Hồng Sơn đã nghiện ma túy. Sau mỗi cảnh quay là cơn thèm thuốc lại ập đến. Dù vậy đến nay đây vẫn là vai diễn ấn tượng nhất của người nghệ sĩ này. Bởi sau bộ phim đó, Hồng Sơn vắng bóng nhiều năm trên màn ảnh. Về phần người vợ, dù đã hết lời khuyên răn, nặng có, nhẹ có nhưng không thể khiến chồng hồi tâm chuyển ý, nên chị Thu Hương đã gạt nước mắt làm đơn ly dị sau nhiều năm chung sống. Để nuôi con gái nhỏ, người đàn bà ấy phải rời sân khấu, chuyển sang làm chuyên gia trang điểm và áo cưới. Lúc này Hồng Sơn thực sự trượt dài trong cơn nghiện nàng tiên nâu. Người nghệ sĩ ấy có mặt khắp Hà Nội để xin tiền, vay nợ bạn bè nhằm thỏa mãn cơn thèm thuốc tăng lên mỗi ngày. Tài sản lần lượt đội nón ra đi, vợ đòi ly hôn, bản thân túng quẫn vì ma túy, Hồng Sơn rơi vào bước đường cùng không lối thoát. Quá bức bách, Hồng Sơn từng có ý định chấm dứt cuộc sống nhưng bất thành. Sau khi tỉnh ngộ, ông nuôi chí quyết làm lại cuộc đời nên sau đó đến đồn công an cầu xin được đi cai nghiện. Lúc đó, ông có động lực thay đổi bởi những lời cổ vũ, động viên của cô con gái duy nhất. Sau hơn 2 năm ở trung tâm cai nghiện, trở lại với cuộc đời, được bạn bè đồng nghiệp tin tưởng, nghệ sĩ Hồng Sơn tham gia nhiều bộ phim và để lại ấn tượng sâu sắc như Ma Làng, Dòng sông phẳng lặng, Một thời đã sống, Cỏ lông chông, Gió làng kình, Nhà có nhiều cửa sổ. Đặc biệt, khán giả vẫn nhắc nhiều đến vai Giỏ trong phim Ma Làng của diễn viên Hồng Sơn. Vai diễn đánh dấu sự trở lại đầy tài tình của nghệ sĩ này sau khi ra khỏi trại cai nghiện. Khán giả thấy hình tượng ông Giỏ có nét gì hao hao với Hồng Sơn ngoài đời. Có thể nói, qua nhân vật này diễn viên Hồng Sơn đã cho khán giả thấy ông đã đứng dậy, đã tìm lại mình trước khi bị ma túy đánh gục. Đang trên đà thăng hoa sự nghiệp và sống lại với những vai diễn có bản sắc riêng, năm 2008, nghệ Hồng Sơn lại dính vận đen. Khi lên Lạng Sơn tham gia đóng phim, chiếc xe khách chở nam diễn viên mất lái, lao xuống chân dốc. Do ngồi cạnh cửa sổ, nghệ sĩ Hồng Sơn bị văng ra ngoài, gãy 2 xương đùi và 2 xương sườn. Bác sĩ sử dụng nẹp và vít kém chất lượng khiến chân của nghệ sĩ Hồng Sơn phải qua 2 lần phẫu thuật. Lần mổ lại, ông bị sốc thuốc mà suýt bỏ mạng. Ra viện, nghệ sĩ Hồng Sơn được Thu Hương, vợ cũ đón về chăm sóc tại cửa hàng áo cưới của mình. Lúc này, bà và người chồng thứ hai cũng chuẩn bị ra tòa kết thúc mối lương duyên ngắn ngủi. Diễn viên Hồng Sơn từng muốn quay lại với vợ cũ nhưng vì nhiều lý do, cả hai sau đó không thể tái hợp. Khi khỏi bệnh, nam diễn viên chuyển về ở một mình trong căn nhà thuê tại Gia Lâm, Hà Nội. Từ lúc này, nam nghệ sĩ rất chăm chỉ hoạt động nghệ thuật và ấp ủ nhiều kế hoạch hay ho. Nhưng cuộc đời khéo trêu đùa người nghệ sĩ đa tài, không chỉ một mà nhiều lần. Chỉ có điều lần này là bi kịch lớn nhất. Thời điểm đó, nam diễn viên phải nhập viện cấp cứu vì vỡ mạch máu não và rơi vào tình trạng hôn mê sâu. Do ở một mình nên sau khi ông bất tỉnh suốt một ngày mới có người phát hiện ra và đưa đi bệnh viện. Ông bị nhồi máu cơ tim và nhồi máu não nhưng không được cấp cứu kịp thời, máu tràn ra động lại làm sụp một bên bán cầu não. Điều nguy hiểm là những tế bào não đã bị đen này ăn sang phần não trắng còn lại, và làm ảnh hưởng đến tim nên không thể cứu được nữa. Diễn viên Hồng Sơn qua đời vào ngày 13 tháng 8 năm 2011, hưởng dương 54 tuổi. Nhưng nếu tính tuổi ta thì mới 53 tuổi, cái tuổi mà nhiều người coi là hạn lớn trong đời, rất khó tránh khỏi tai ương. Diễn viên Hồng Sơn lên chức ông ngoại được gần 1 năm. Bản thân nam diễn viên tuổi dậu thời điểm đó đang ấp ủ rất nhiều dự định với công việc mới, tổ chức sản xuất cho các bộ phim.
Bộ phim ông tham gia sau tai nạn năm 2008 là Chủ tịch tỉnh đang được chiếu trên sóng truyền hình nhưng tất cả đều dang dở, để lại nhiều thương cảm cho khán giả. Lúc khỏe mạnh, nghệ sĩ Hồng Sơn từng tâm sự, cuộc đời ông còn hấp dẫn hơn một bộ phim bản thân mình từng thủ vai. Nếu dựng phim một tập, có thể đi thi lấy giải, còn nếu phim dài tập thì chắc chắn thu hút được khán giả. Nghệ sĩ Văn Hiệp, một mình gà trống nuôi con suốt hơn 20 năm, cuối đời bệnh tật, ra đi trong lặng lẽ. Nghệ sĩ hài Văn Hiệp, người gắn liền với hình ảnh ông trưởng thôn chất phác, vui tính và hết lòng với cuộc sống đã trút hơi thở cuối cùng ở tuổi 71 vào ngày 9 tháng 4 năm 2013 vì bệnh ung thư phổi và suy thận. Trước khi mất, người nghệ sĩ này như đoán biết được vận mệnh của mình, thậm chí khi xem tử vi của mình ông từng phán bản thân lúc về trời sẽ không có người thân bên cạnh và quả thật mọi thứ sau đó diễn ra đúng như vậy, không chật chút nào. Vua hài đất Bắc còn như dự cảm được trước sự ra đi của mình trước đó một thời gian và có những chuyện rất khác bình thường. Nghệ sĩ Văn Hiệp tên đầy đủ là Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1942, quê gốc ở Thanh Trì, Hà Nội. Ông tốt nghiệp khóa đầu tiên Đại học Sân khấu Điện ảnh. Nghệ sĩ Văn Hiệp nghỉ hưu từ năm 2002. Ấn tượng về Văn Hiệp là thân hình nhỏ nhắn và gương mặt khắc khổ. Đặc biệt là cân nặng nhất chỉ được 55 kg do mắc bệnh liên quan đến dạ dày. Trong mắt mọi người ông là một người có lối sống giản dị, chừng mực và rất hòa đồng với những người xung quanh. Văn Hiệp có khiếu hài hước khiến người đối diện có thể cười nghiêng ngã. Người nghệ sĩ cũng gắn bó với cây điếu cày. Nghịch lý là chỗ dù làm nghề mua vui cho người khác nhưng cuộc sống của ông lại rất ít tiếng cười. Suốt 20 năm cuối đời, vợ ông đi xuất khẩu lao động và chưa một lần trở lại ngôi nhà xưa. Ông một mình nuôi con khôn lớn. Sống cô đơn suốt 20 năm với ông cũng thành quen trong căn phòng chỉ hơn 8 mét vuông. Nghệ sĩ Văn Hiệp tâm sự, nói tôi và vợ, gọi là ly thân cũng không quá nhưng ly dị lại thành dở hơi. Người ta vẫn bảo, có vợ mà để đi Tây, như xe không khóa để ngay bờ hồ. Khi đó Văn Hiệp chỉ đùa lại họ rằng, không những bỏ quên xe mà còn để người ta cưỡi phi sang tận trời Tây rồi. Có những người đi nước ngoài thay đổi tình cảm, bỏ chồng vợ ở nhà nhưng tôi thì chắc chắn bà xã mình không có ai. Nhiều người sau lưng hay cười tôi vì chuyện đó. Mà nếu bà ấy có ai khác thật, tôi cũng không nghĩ đó là sự phản bội. Đàn bà một mình vất vả, nếu có đàn ông giúp đỡ mà nảy sinh tình cảm cũng không phải chuyện đáng chê trách, mình có giữ cũng vô ích. 20 năm một mình nuôi con, kể cũng dài nhưng với tôi đó là giai đoạn đã qua rồi. Tôi không dám nhận mình là người vị tha, chỉ nhận mình là người cư xử đàng hoàng. Nghệ sĩ Văn Hiệp kể trong những năm khó khăn, vợ ông đã đi xuất khẩu lao động ở Đức để lo cho gia đình. Ngặt nổi do không kiếm được nhiều tiền nên thi thoảng nghệ sĩ Văn Hiệp vẫn phải gom tiền gửi ngược sang để hỗ trợ. Thế nhưng khi ông khuyên về thì bà lại không chịu. Trưởng thôn Văn Hiệp tâm sự ông nhiều bệnh lắm, từng mổ dạ dày, cắt trĩ, lao phổi, đại tràng. Có lúc tuyệt vọng chẳng thiết gì nữa. Ông từng dặn con, nếu bố có làm sao thì để thở oxy 1-2 buổi rồi rút ra nhé, vì nhà mình chẳng có tiền. Những năm cuối đời, nghệ sĩ Văn Hiệp đối mặt với tình trạng ốm đau bệnh tật liên miên trong tình trạng tài chính sống không mấy dư dả. Trên phim ảnh, ông thường đóng đinh với những dạng vai nông dân chất phác, hiền lành, thật thà và tốt bụng. Và dù đóng bất kỳ vai nào, cái duyên hài hước trong ông cũng khiến cho vai diễn bừng lên sự sinh động và dí dỏm. Trong sự nghiệp diễn viên 40 năm của mình, ông tham gia tới 1.000 tác phẩm kịch, phim truyện. Những vở diễn đã từng gắn với tên tuổi của ông như Nila, Đôi mắt, Hoa pháo, Nghêu sò ốc hến và để lại trong lòng khán giả nhiều ấn tượng sâu sắc. Dẫu biết sinh ly tử biệt là quy luật bất biến của tạo hóa. Thế nhưng, sự ra đi của một nghệ sĩ như Văn Hiệp vẫn khiến nhiều người không thể không xót xa. Nghệ sĩ Văn Hiệp lấy vợ năm 1972 và có 2 người con, một trai, một gái và đều do ông một tay chăm sóc.
Văn Hiệp từng được xem là nghệ sĩ đắt xô bậc nhất miền Bắc vì tần suất xuất hiện trên TV quá nhiều. Thế nhưng số tiền kiếm ra ông đều dành hết cho hai đứa con. Khi còn trẻ, ông chỉ lo tiết kiệm để nuôi hai con. Khi về già ông vẫn tiết kiệm không chỉ vì bản thân ông ghét hoang phí mà cũng bởi vì ông nghĩ cho con cái, lo xa cho tuổi già ốm đau của mình. Văn Hiệp có nhiều chuyện vui nhưng cũng không ít chuyện buồn. Cuộc đời ông là chuỗi những ngày tháng buồn, cô đơn, bệnh tật đầy người, nhất là trong thời gian cuối đời. 1 tháng trước khi mất, bệnh tình của trưởng thôn Văn Hiệp đã khá hơn và ông đòi xuất viện về nhà nhưng cũng chỉ được 1 tháng thì trở nặng và không qua khỏi. Gần 10 năm bị các căn bệnh hành hạ, phải cắt mất 2/3 dạ dày, Văn Hiệp thường giấu bệnh các con và tự chịu những cơn đau. Những ngày cuối đời, nghệ sĩ Văn Hiệp có sự thay đổi, đó như là linh tính cho một sự đi xa của ông. Chị Chiên, con dâu nghệ sĩ kể, cha tôi bỗng nhiên lại cảm giác thèm ăn và ăn được nhiều. Mỗi khi tôi nấu cháo, bố tôi vừa ăn vừa ngó vào nồi và nói, tao nhất định phải ăn hết chỗ đó. Sáng nào đi chợ mua quà sáng, cụ lại dặn hôm nay thèm ăn xôi ngô, hôm cụ dặn đi chợ mua bánh giò, có hôm cụ thèm ăn miếng lương ở phố cổ. Trước khi mất vài ngày, nghệ sĩ Văn Hiệp nhất định bắt con dâu gọi thợ mộc tới làm cho ông cái bàn thờ và nhất định phải treo đèn nhấp nháy xung quanh. Nam nghệ sĩ Văn Hiệp từng tự chấm số tử vi cho mình rằng khi ông nhắm mắt sẽ không có ai ở cạnh. Chị Chiên nhớ lại, bình thường tôi và chồng phân công nhau ngủ ở cạnh phòng cha để tiện lo lắng khi có chuyện. Tối hôm đó, cha tôi đi ngủ, chồng tôi ở phòng bên cũng đi nghỉ. Được vài tiếng anh trở dậy sang thăm bố như thế nào nhưng gọi mãi thì cụ không tỉnh. Cụ đi nhẹ nhàng và sự thực lúc đó đúng là không có ai bên cạnh như ông từng tự xem cho mình trước đó. Không đi bước nữa và cũng không một lần trách cứ vợ mình. Nghệ sĩ Văn Hiệp mấy chục năm ròng chịu cảnh cô đơn gà trống nuôi con dù cũng có những người phụ nữ tự nguyện sống với ông. Cũng ít người biết rằng trong số di vật còn lại của nghệ sĩ Văn Hiệp, ông vẫn luôn níu giữ những kỷ vật có thể xem là của kỹ mấy chục năm mà vợ ông gửi về, từ chiếc áo sơ mi cũ đã sờn rách nhưng Văn Hiệp vẫn may lại để mặc. Thậm chí cái phim ảnh ngày xưa của vợ ông, Văn Hiệp cũng giữ lại cẩn thận và thi thoảng ông vẫn lấy cái ống nhòm mấy chục năm tuổi đời ra xem lại từng cái phim. Anh Thắng, con trai của nghệ sĩ Văn Hiệp chia sẻ, những kỷ vật của mẹ, bố tôi cất giữ cẩn thận, tới mức bản thân chúng tôi cũng chẳng hiểu rõ những vật đó dùng để làm gì. Có lẽ cả cuộc đời chúng tôi sẽ chẳng bao giờ hiểu hết cha mình. Diễn viên Hán Văn Tình, khao khát mua được ô tô, từ chối điều trị bệnh vì nhà quá nghèo. Sau 2 năm chống chọi với căn bệnh ung thư phổi, hồi tháng 9 năm 2016, nghệ sĩ ưu tú Hán Văn Tình đã trút hơi thở cuối cùng ở tuổi 59. Sự ra đi của người nghệ sĩ khiến đồng nghiệp và khán giả thương tiếc, xót xa. Nghệ sĩ Hán Văn Tình bị phát hiện mắc ung thư phổi vào cuối năm 2014, nhưng chỉ sau gần 1 tháng điều trị, gia đình đã phải đưa ông về nhà. Nam diễn viên từ chối điều trị theo yêu cầu của bác sĩ với lý do, mỗi tháng mất mấy chục triệu để duy trì mà điều kiện gia đình không dư dả, lương ở nhà hát tuồng chỉ có 5 triệu một tháng, rồi còn phải lo cho 2 con ăn học. Dù yếu nhưng nam diễn viên hài vẫn tỏ ra lạc quan và cho rằng bệnh của mình là số trời. Trong quá trình chữa bệnh ông thậm chí còn động viên ngược lại vợ con và người thân không nên đau buồn. Sinh năm 1957, đắm mình trong thuở ấu thơ ngập tràn những câu chuyện cười của làng cười Văn Lang, Tam Nông, Phú Thọ, nghệ sĩ ưu tú Hán Văn Tình sớm dấn thân vào nghiệp diễn xuất. Ông dự tuyển và đổ vào trường đào tạo sân khấu Hà Nội với dáng vẻ còi cọc, cao chưa đầy 1m40. Nghệ sĩ Hán Văn Tình kết hôn khá muộn, khi đã ở tuổi 36 nên kinh tế gia đình cũng không khá giả, nếu không muốn nói là nghèo như chính lời người nghệ sĩ này từng thú nhận. Nghệ sĩ Hán Văn Tình từng chua chát nói, mức lương của văn nghệ sĩ bây giờ quá thấp so với mặt bằng và đương nhiên họ không thể đảm bảo cho cuộc sống. Năm 2008 khi ấy ông là phó đoàn biểu diễn 1 của nhà hát tuồng Trung ương, thế nhưng mức lương nhận được chỉ vỏn vẹn có 2 triệu đồng.
Người nghệ sĩ vì thế liên tục phải chạy vậy tới những sân khấu nhỏ hơn hay làm quảng cáo để kiếm thêm thu nhập. Theo đuổi cuộc sống giản dị của một người nghệ sĩ truyền thống, không chạy đua hay bán linh hồn cho những trào lưu tiêu cực của nghệ thuật kịch, hài. Gia đình ông từng sống trong một căn nhà thuộc khu tập thể Mai Dịch, sau này chuyển về căn nhà cấp 4 trên đất nông nghiệp tại Cổ Nhuế, Hà Nội. Mức lương của nhà hát, các xe và lương của người vợ nghệ sĩ Hán Văn Tình làm hành chính ở bệnh viện Sanh Pôn theo như ông kể, chỉ đủ chi tiêu gia đình và nuôi hai con ăn học. Người nghệ sĩ từng ngán ngẩm khi nói về hoàn cảnh nghèo khó của mình, nhiều lúc nhìn bạn bè có nhà to, xe đẹp, một bước lên xe, hai bước xuống xe, còn nhà mình phải vay mượn mới đổi được một cái nhà cấp 4 nhỏ xinh ở Cổ Nhuế. Nhưng được cái vợ nghệ sĩ thông cảm, cùng ông chung lưng đấu cực. Hán Văn Tình từng thổ lộ, có được người vợ hiểu chồng, biết thu vén cho gia đình thì ông chẳng có gì đòi hỏi hơn thế. Trong thời gian điều trị bệnh ung thư phổi quái ác, do chi phí chữa bệnh quá cao so với khả năng chi trả, nghệ sĩ ưu tú Hán Văn Tình đã bàn với vợ về nhà điều trị bằng thuốc nam, nhưng căn bệnh ung thư gan di căn sang phổi khiến mọi nỗ lực cứu chữa đều đi vào ngõ cụt. Nghệ sĩ Hán Văn Tình đoán rằng bệnh tật của mình có thể đến từ việc ông thường xuyên phải làm việc quá sức trong nhiều năm. Nghệ sĩ bảo, trông thế thôi chứ đóng phim vất vả phết đấy, có khi đang trời rét căm căm nhưng vẫn phải phong phanh chiếc áo mỏng, rồi còn bị phun nước vào người nên lạnh thấu xương. Vợ nghệ sĩ Hán Văn Tình từng chia sẻ ông không chịu tiêm thuốc vì biết hoàn cảnh gia đình khó khăn, không đủ tiền để chi trả chi phí chữa bệnh. Nam diễn viên động viên, an ủi vợ, sống chết còn có số, có dời, anh không bị làm sao đâu. Dáng vẻ bên ngoài của Hán Văn Tình thấp thoáng hình ảnh của một chàng nông dân chất phác, hồn hậu, dung dị, thật thà. Cái chất xòe xòa, tốt tính và câu nói không nên hoãn cái sự sung sướng đó lại của nhân vật Chu Văn Quỳnh trong Đất và Người như vận vào đời ông. Chỉ có khác là ngoài đời Hán Văn Tình không phải là người hay rượu, càng không phải là người tuếch toát như Quỳnh. Nghệ sĩ Hán Văn Tình từng chia sẻ, ước mơ của bản thân là tậu được một chiếc ô tô để đi lại lúc mưa gió hay đưa vợ con về quê ăn Tết. Nhưng ông ngậm ngùi bảo mưu sinh thời buổi công chúng không còn mấy mặn mà với Tùng không hề đơn giản, nếu không muốn nói là vô cùng khó khăn. Ngót nghét 40 năm theo đuổi nghệ thuật nhưng gia đình 4 người của nghệ sĩ Hán Văn Tình vẫn sống trong ngôi nhà cất tạm trên một mảnh đất ruộng. Cuộc sống bình dân, giản dị, mãi đến tận Tết 2016, vợ ông mới dành dụm để sửa sang nhà cửa cho tươm tất hơn, tuy vậy nhà vẫn chưa có nước máy để dùng. Nhờ sự giúp đỡ của mọi người và cố gắng của bản thân, Hán Văn Tình sau đó mua được chiếc xe hơi như mơ ước thuở nào. Nhưng số ông vất vả, bởi chỉ sau đó ít lâu thì đổ bệnh, chiếc xe hơi vẫn nằm im trước cổng nhà rồi ông cũng không có cơ hội để đưa vợ con về quê ăn Tết nữa. Trong thời gian chiến đấu với bệnh tật nhưng nghệ sĩ Hán Văn Tình chỉ mong sớm được trở lại với diễn xuất và tham gia các hoạt động thiện nguyện, cùng góp sức đem lại niềm vui cho những hoàn cảnh khó khăn. Tháng 3 năm 2016, nghệ sĩ vào vai Chu Văn Quỳnh buộc nhập viện trở lại vì bệnh diễn biến xấu. Nam nghệ sĩ nói ông bị nổi hạch trên cơ thể, đau đớn là có nhưng không quá lớn, chỉ là khi cử động thì rất khó khăn. Chỉ 3 tháng sau, sức khỏe nghệ sĩ Hán Văn Tình yếu đi nhiều. Căn bệnh ung thư phổi đã di căn vào xương và lên não. Ông gặp khó khăn trong việc giao tiếp, bị ngứa khắp người và trí óc cũng không còn minh mẫn như trước. Bà Lan, vợ của nghệ sĩ ưu tú Hán Văn Tình túc trực bên giường bệnh, vừa nhìn chồng vừa nghẹn ngào, với tôi, ông ấy là người chồng hơn rất nhiều người. Thời còn công tác, lĩnh lương ông ấy đều đưa tiền cho vợ chứ không bao giờ đem tiền đi chơi bời. Tôi nghĩ ông ấy là một người chuẩn mực trong nghề. Đến ngày 4 tháng 9 năm 2016, sau gần 2 năm chiến đấu với căn bệnh ung thư phổi, người chồng chuẩn mực trong trái tim bà Lan, lão Quỳnh Trọc hóm hỉnh, thân thiết, hoạt bát trong cảm nhận của đồng nghiệp và khán giả đã rời xa cõi tạm.
Sự ra đi ấy để lại khoảng trống không gì có thể bù đắp được trong lòng những người yêu mến Hán Văn Tình với vai diễn để đời Chu Văn Quền. Vua nhạc sến Vinh Sử, tuổi trẻ từng ném tiền qua cửa sổ, cuối đời phải bán nhà ở trọ, bệnh tật bủa vây. Được mệnh danh là vua nhạc sến nổi tiếng với những ca khúc bolero trữ tình đình đám được nhiều thế hệ yêu thích, nhưng nhạc sĩ Vinh Sử lại phải trải qua tuổi già đầy cơ cực, nghèo khó, đặc biệt là những ngày tháng cuối đời. Nhạc sĩ Vinh Sử tên thật là Bùi Vinh, sinh năm 1944 tại thành phố Hồ Chí Minh trong một xóm lao động nghèo. Ông là người duy nhất trong 4 anh chị em được đi học. Năm 15 tuổi, nhạc sĩ bỏ học, theo đuổi sáng tác nhạc. Dù ít học văn hóa nhưng Vinh Sử sớm bộc lộ đam mê nghệ thuật. Sau vài năm tập sáng tác, bài hát đầu tay Yêu Người Chung Vách của ông được phát trên đài phát thanh Sài Gòn và được khán giả đón nhận nồng nhiệt. Với các bản nhạc hot, ông nhanh chóng trở thành nhạc sĩ nổi tiếng, thậm chí từng được xem là nhạc sĩ bán bài hát được nhiều tiền nhất lúc bấy giờ. Những sáng tác của ông phần lớn có nội dung gần gũi với tầng lớp lao động nên ông được gọi là nhạc sĩ của giới bình dân. Ca khúc của Vinh Sử kể về những mối tình không trọn vẹn thông qua các ca khúc do ông sáng tác như Nhẫn cỏ cho em, Gõ cửa trái tim, Người phu kéo mo cao. Thời trẻ, nhạc sĩ Vinh Sử nghèo khó, xấu trai nhưng lại hay để ý những người con gái đẹp, tiểu thư cành vàng lá ngọc nên những sáng tác của ông đều có in dấu bóng hồng đã đi qua cuộc đời. Ông không nhớ hết đã trải qua bao nhiêu mối tình, cũng như không đếm xuể đã sáng tác bao nhiêu bài nhạc. Nhạc sĩ Vinh Sử tự nhận ông có bề ngoài kém hấp dẫn nên thường bị các cô gái từ chối, không nhận lời yêu. Từ nỗi buồn đó, ông viết ra những ca khúc về tình yêu đơn phương đi vào lòng nhiều người. Nhạc sĩ Vinh Sử đã lấy tới 4 đời vợ, nhưng các bà đều lần lượt rời bỏ ông. Nam nhạc sĩ cho rằng không ai chịu đựng nổi tính tự do, phóng khoáng của mình nên các mối quan hệ thường đi đến đổ vỡ. Thời đỉnh cao, âm nhạc đã mang đến cho nhạc sĩ Vinh Sử tất cả, từ danh tiếng đến tiền bạc rủng rỉnh. Trước năm 1975, tiền tác quyền từ các ca khúc đủ để ông tậu xe hơi, nhà lầu và có cuộc sống vô cùng xa hoa. Thế nhưng, vì đổ tiền vào những bữa tiệc thâu đêm suốt sáng, ăn chơi tính bằng cây vàng nên sau những cuộc chơi hoang phí, nhạc sĩ Vinh Sử không giữ lại được gì cho riêng mình. Khi nhắc lại thời hoàng kim của mình, nhạc sĩ từng thở dài tiếc nuối, ngày xưa tôi ném tiền qua cửa sổ, rất nhiều tiền, giờ có muốn quay lại cửa sổ nhặt tiền cũng không có để mà nhặt nữa, buồn thì có nhưng không tiếc. Nhạc sĩ Vinh Sử có 4 người vợ, 6 người con, năm 2006, cuộc hôn nhân thứ 4 cũng khép lại. Ông rơi vào cảnh bi đát, phải cầm cố nhà cửa, đất đai. Năm 2011, nhạc sĩ Vinh Sử phát hiện bản thân bị ung thư đại tràng và 3 năm sau thì bi kịch ập đến khi căn bệnh chuyển sang giai đoạn di căn. Tuổi xế chiều, nhạc sĩ Vinh Sử phải sống trong một căn phòng trọ nhỏ ở quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, và gồng mình chống lại bệnh tật. Ông trải qua nhiều ca phẫu thuật do ung thư trực tràng di căn, phải mang hậu môn giả vì gần như toàn bộ phần ruột già đã bị cắt bỏ. Người nhạc sĩ ấy giảm đến gần 20 kg, từ 68 kg, ông chỉ còn hơn 40 kg, gầy gò, da bọc xương trông rất thương. Vì bạo bệnh, việc đi lại của ông khó khăn, mỗi bữa chỉ ăn lưng chừng một bát cơm. Tiền bạc ít ỏi cũng vì thế lần lượt đội nón ra đi. Nhạc sĩ Vinh Sử từng tâm sự, càng cô đơn tôi lại càng không thể khóc nổi. Đó là những lúc một mình ông với căn bệnh ung thư trong căn phòng trọ trật trội, tồi tàn chỉ chưa đầy 15 mét vuông giữa trung tâm Sài Gòn, không vợ con bên cạnh. Thời điểm bệnh tình trở nặng, chi phí để chữa bệnh cho nhạc sĩ Vinh Sử từng là quá sức, nên ông chỉ dám uống thuốc nam để cầm cự. Một số ca sĩ, nhà hảo tâm có ghé thăm và tặng ông chút tiền bồi dưỡng, thuốc thang. Một trong những người vợ của Vinh Sử là bà Nguyễn Ngọc Lệ, hai người ở với nhau được hơn 2 năm, có chung cô con gái thì chia tay. Biết được hoàn cảnh cô đơn, bệnh tật tuổi xế chiều của nam nhạc sĩ, sau đó bà Lệ đã quay về chăm sóc ông. Khoảng thời gian sau này, thu nhập của Vinh Sử chủ yếu đến từ tiền tác quyền lãnh theo quý,
tính ra mỗi tháng được vài triệu đồng. Hai vợ chồng phải chắt chiu từng đồng, phần để trả tiền nhà, phần để chữa bệnh. Sau năm 2017, khi dòng nhạc bolero thịnh hành trở lại, cuộc sống của nhạc sĩ Vinh Sử phần nào thoải mái hơn đôi chút nhờ tiền tác quyền các ca khúc tăng lên. Những năm cuối đời, sức khỏe ông Vinh Sử ngày càng suy yếu. Bà Lệ quyết định đưa ông về căn nhà do cha mẹ để lại ở quận Bình Tân. Mỗi ngày, bà Lệ đi gấp quần áo mướn để kiếm sống, chạy vậy đủ đường để tìm cách đóng tạm ứng viện phí cho chồng. Bà Lệ cho biết, 2 năm trước khi rời cõi tạm, hầu như tháng nào ông cũng phải vào viện điều trị khoảng 5 đến 10 ngày. Ít tháng trước khi mất, nhạc sĩ Vinh Sử phải nhập viện vì nhiều bệnh nặng dồn dập tái phát. Sau nhiều năm chống chọi ung thư, ruột của ông đã hỏng nên không còn ăn uống được. Ông được thở máy, truyền máu liên tục nhưng tình trạng không cải thiện. Ngoài ra, vì bị suy đa cơ quan, nhạc sĩ phải chạy thận nhân tạo. Nhạc sĩ Vinh Sử từng tâm sự, ông không sợ bệnh tật, chỉ sợ mình không còn sáng tác được nữa. Với ông, âm nhạc là cuộc đời, là thuốc mỗi khi đau ốm, chính trong những ngày đau bệnh, ông viết được nhiều nhất. Cuộc sống khó khăn, chật vật nhưng nhạc sĩ Vinh Sử chưa bao giờ thấy mình bất hạnh. Nhạc sĩ kể ông được nhiều bạn bè, đồng nghiệp và người hâm mộ giúp đỡ trang trải các khoản tiền điều trị ung thư. Sau hơn 4 năm vật lộn với căn bệnh ung thư quái ác, nhạc sĩ Vinh Sử qua đời sáng ngày 10 tháng 9 năm 2022 tại bệnh viện ở tuổi 78. Từ vài năm trước đó, nhạc sĩ Vinh Sử đã chuẩn bị sẵn mộ phần cho mình tại Hoa Viên, Nghĩa Trang Bình Dương. Ông còn dùng tiền của mình để đặt một tượng đồng với hình ảnh đang cầm đàn guitar. Vậy là tâm nguyện của ông đã hoàn thành trước khi về thế giới bên kia. Nghệ sĩ ưu tú chánh tín, tuổi trẻ tiền tiêu như nước, phá sản liên miên, cuối đời sống nghèo khó, bệnh tật, chật vật mưu sinh. Nguyễn Chánh Tín là một trong những tài tử nổi bật nhất của điện ảnh Việt Nam từ trước đến nay, nhưng cuộc đời của người nghệ sĩ này từng trải qua không ít sóng gió. Từng là đại gia đúng nghĩa nhưng nghệ sĩ Chánh Tín trải qua nhiều biến cố, để rồi cuối đời sống trong nghèo khó, bệnh tật đeo bám. Ông sinh năm 1952, tại Bạc Liêu, từng thành công đặc biệt với vai diễn điệp viên Nguyễn Thành Luân trong bộ phim Ván bài lật ngửa. Với ngoại hình lãng tử và phong thái cuốn hút, Chánh Tín từng là biểu tượng điện ảnh và âm nhạc, được nhiều khán giả yêu mến. Năm 15 tuổi, Chánh Tín theo học trường Mạc Đỉnh Chi tại Sài Gòn, bắt đầu thực hiện đam mê nghệ thuật. Thời điểm đang là diễn viên của đoàn kịch Bông Hồng, vì nghèo quá, khổ quá, chịu không nổi, Chánh Tín vượt biên ra nước ngoài. Nhưng chuyến đi không trót lọt, ông phải về trình diện và bị bắt bỏ tù, tài sản bao nhiêu cũng mất sạch. Không chỉ đóng phim, Chánh Tín còn là ca sĩ được nhiều người mến mộ. Ông từng được ví như một hiện tượng âm nhạc sau khi thể hiện thành công 2 ca khúc Tìm Nhau và Nghìn Trùng Xa Cách của nhạc sĩ Phạm Duy trong một cuộc thi văn nghệ tại trường. Tên tuổi cứ thế lên như diều gặp gió, những năm thập niên 80, ông tham gia hàng loạt vai diễn nổi tiếng đã đưa tên tuổi lên hàng đỉnh cao của điện ảnh nước nhà và từng có lượng fan nữ hâm mộ đông kỷ lục thời bấy giờ. Những tưởng cuộc đời người nghệ sĩ ấy sẽ diễn ra êm đẹp, toàn màu hồng nhưng rồi chẳng ai đoán được chữ ngờ, với ngã rẽ của số phận. Thành công trong sự nghiệp diễn xuất, Chánh Tín bắt đầu chuyển hướng sang đầu tư hãng phim mang tên Chánh Phương và mang về lợi nhuận khá ổn. Thế nhưng ở đời có một thì lại muốn 10, vào những năm 2010, Chánh Tín bắt đầu lấn sân sang kinh doanh bất động sản với tham vọng lớn. Vì quyết tâm đầu tư vào dự án trồng rau tại tỉnh Lâm Đồng nhưng chưa có kinh nghiệm trong kinh doanh, lại khởi động vào thời điểm kinh tế gặp khó khăn, công ty của Chánh Tín hết vốn, đứng trước nguy cơ vỡ nợ và bị ngân hàng phát mãi tài sản. Đến ngày 14 tháng 3 năm 2014, dư luận xót xa khi hay tin Nguyễn Chánh Tín mang trọng bệnh và đứng đường vì phá sản ở tuổi 62. Khi Chánh Tín tiết lộ về nguy cơ phá sản, phía Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng không đồng tình và cho rằng trong khi Ủy ban Nhân dân tỉnh chưa chấp thuận chủ trương đầu tư mà công ty của Chánh Tín nói rằng đã xúc tiến dự án và tốn kém rất nhiều chi phí thì đó là việc của doanh nghiệp, không thể đổ lỗi cho Ủy ban Nhân dân tỉnh trong chuyện này. Chưa dừng lại,
hãng phim Chánh Phương của Chánh Tín cũng lao đao. Năm 2005, ông cùng gia đình mạnh tay chi khoảng 35 tỷ đồng thực hiện bộ phim Dòng máu anh hùng. Vì đánh cược vào thành công của bộ phim, tin rằng chỉ có thắng chứ không thua nên bản thân ông đã đứng ra vay ngân hàng 8,3 tỷ đồng. Kết quả bộ phim dù gây được tiếng vang về mặt nghệ thuật nhưng kinh doanh thì lại thua lấm lưng trắng bụng. Thời điểm đó khi tác phẩm chỉ mới vừa chiếu ngoài rạp thì đã bị các đối tượng làm băng đĩa lậu in bán công khai đầy đường. Do bộ phim chỉ thu về được 7 tỷ đồng, sau khi trừ chi phí chỉ còn lại 3,5 tỷ đồng khiến Chánh Tín rơi vào cảnh nợ nần chồng chất. Đến năm 2009, những khoản tiền lãi cứ không ngừng tăng lên, Chánh Tín có món nợ lên đến hơn 10,5 tỷ đồng. Dù đã được bạn bè, đồng nghiệp và anh em họ hàng giúp đỡ nhưng sau đó ông vẫn phải bán lại căn nhà để trang trải nợ nần. Ông cùng vợ phải chuyển ra sống ở căn nhà thuê ở quận Bình Tân vì toàn bộ tài sản gồm căn nhà tại quận 10, thành phố Hồ Chí Minh bị ngân hàng tịch thu để trừ khoản nợ vay. Khoảng thời gian khó khăn đó, Chánh Tín phải lăn lộn làm đủ nghề để mưu sinh qua ngày, vừa đi hát phòng trà, bán quán nhậu vừa nhận phim để có tiền trang trải cuộc sống. Từ một người rủng rỉnh tiền bạc, nhà cao cửa rộng, ông lâm vào cảnh nghèo khó, nợ nần. Dường như số phận của Chánh Tín buộc ông phải trải qua những trật trầy bởi sau đó ông đã từng làm mọi cách để vực dậy nhưng đều gặp phải vận xui rồi thất bại. Ông mở quán ăn nhưng phải đóng cửa vì thua lỗ, đã từng nhận làm đạo diễn cho một bộ phim nhưng đến nửa chừng phải chia tay vì không ăn ý với nhà sản xuất. Nói về chuyện thất bại trong làm ăn, Chánh Tín từng trải lòng rất thật, làm sao mà nghĩ được, làm sao mà tưởng tượng được mình mất tất cả chỉ trong một chớp mắt. Nhưng đây cũng không phải là lần đầu tôi mất trắng đâu. Tôi đã từng mất như vậy 2 lần rồi nên không còn bị sốc nữa. Vào năm 1975 Chánh Tín đang giàu sang, có xe hơi, ở nhà villa còn lớn hơn cái bị tịch thu ở quận 10, thành phố Hồ Chí Minh nhưng rồi mất tất cả sau một đêm. Lần thứ 2 Chánh Tín vượt biên, bán tất cả gia sản tích cóp được là mấy trăm cây vàng và rồi cũng mất hết. Cuộc đời có lên có xuống và nhờ 2 lần trước nghệ sĩ Chánh Tín mới vững tinh thần ở lần phá sản thứ 3. Cuộc sống chật vật từng ngày, tuổi trẻ giàu sang nhưng cuối đời lại tay trắng, không nhà không cửa, phải chạy ăn từng ngày. Nghệ sĩ Chánh Tín tâm sự về chuyện đã từng là đại gia nhưng sau 3 lần phá sản ông chấp nhận cuộc sống cơm ngày 2 bữa chứ không còn đủ sức khỏe, tiềm lực để làm lại. Có thời điểm cuộc sống của ông chật vật lo làm sao cho đủ ăn qua ngày, đến nhà ở cũng phải mượn của người em kết nghĩa. Sau 3 lần phá sản, nghệ sĩ Chánh Tín từng chua chát nói chỉ mong sau ngày có đủ 2 bữa, chứ mong gì nữa. Trải qua mất mát, ai cũng đau, tiếc và có lúc suy sụp nhưng là đàn ông không thể buông xuôi hay khoanh tay bó gối. Dù vậy nghệ sĩ Chánh Tín khi đó nhận ra bản thân đã không còn trẻ để làm lại sau khi phá sản lần thứ 3 ở tuổi xế chiều. Tuổi già, kinh tế của nghệ sĩ Chánh Tín khánh kiệt đến mức khi bà Bích Trâm, vợ Chánh Tín bị bệnh nặng, một bên mắt không nhìn thấy và cần phẫu thuật gấp, nhưng gia đình cũng không đủ điều kiện để chi trả viện phí cho bà. May mắn là một đàn em đã tận tình giúp đỡ để mổ mắt. Sau một thời gian vất vả mưu sinh cũng như chống chọi với nhiều bệnh mang trong người, đặc biệt là căn bệnh tiểu đường, nghệ sĩ ưu tú Nguyễn Chánh Tín đã ra đi vào rạng sáng ngày 4 tháng 1 năm 2020 ở tuổi 68 trong sự tiếc thương của gia đình, bạn bè, đồng nghiệp. Bà Bích Trâm, vợ của diễn viên Chánh Tín cho biết, ít ngày trước khi qua đời, ông mắc bệnh cảm cúm nhẹ và sức khỏe yếu dần. Tối hôm trước nghệ sĩ Nguyễn Chánh Tín vẫn sinh hoạt bình thường, không có dấu hiệu mệt mỏi nhưng đến sáng hôm sau, khi đánh thức, người nhà nhận thấy nghệ sĩ Chánh Tín đã đột ngột ra đi mà không kịp dặn dò vợ con điều gì. Nghệ sĩ nhân dân Trần Hạnh, cuộc đời khổ hơn trên phim, cuối đời bệnh tật vẫn phải mưu sinh tuổi 90. Nghệ sĩ Trần Hạnh là một trong những gương mặt gạo cội của điện ảnh và truyền hình Việt Nam. Ông được khán giả yêu mến qua những vai diễn khắc khổ, hiền lành, chân chất. Thế nhưng, ít ai biết rằng cuộc sống ngoài đời của ông cũng nghèo khó, vất vả và đầy cơ cực không kém những nhân vật mà ông từng thể hiện trên màn ảnh. Chỉ có điều nó ít được diễn viên lão làng thể hiện ra ngoài nên chỉ những người thân thiết mới biết điều này.
Nghệ sĩ ưu tú Trần Hạnh sinh năm 1930 tại Hà Nội, trong một gia đình nghèo khó. Vì hoàn cảnh gia đình, ông không có cơ hội học hành đến nơi đến chốn mà phải bươn chải từ nhỏ. Niềm đam mê nghệ thuật đến với ông một cách tự nhiên, nhưng con đường theo đuổi nó lại vô cùng gian nan. Trong suốt sự nghiệp, nghệ sĩ Trần Hạnh chủ yếu gắn bó với sân khấu kịch và sau này mới bén duyên với phim ảnh. Dù có nhiều đóng góp cho nghệ thuật nước nhà, nổi tiếng trên màn ảnh, ai cũng biết mặt gọi tên nhưng ông vẫn sống trong cảnh thiếu thốn. Khi về già, ông không có nhà cao cửa rộng, không xe cộ sang trọng, mà vẫn lặng lẽ mưu sinh bằng công việc bán hàng nhỏ lẻ để kiếm sống qua ngày. Về hưu với mức lương ít ỏi, cuộc sống của ông Trần Hạnh càng trở nên khó khăn hơn khi vợ ông lâm bệnh nặng, còn bản thân ông cũng mang nhiều bệnh tuổi già. Trần Hạnh sống trong căn nhà đơn sơ trong một con ngõ nhỏ gần ga Trần Quý Cáp với rất ít đồ đạc. Ông từng được bắt gặp làm thêm tại một cửa hàng trên phố Tràng Thi, Hà Nội để kiếm thêm thu nhập. Dù tuổi cao sức yếu, ông vẫn cần mẫn làm việc, không than phiền hay oán trách số phận nghèo khó. Cuộc sống chật vật nhưng ông Bảo cảm thấy may mắn vì vẫn còn sức khỏe để lao động, và quan trọng hơn là vẫn được khán giả nhớ đến qua các vai diễn từng thể hiện. Tháng 8 năm 2019 khi đã ở tuổi 89, Trần Hạnh mới được nhà nước phong tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân. Dù nhận được sự vinh danh muộn màng, nhưng điều đó vẫn là niềm an ủi lớn đối với ông. Ngày 4 tháng 3 năm 2021, nghệ sĩ Trần Hạnh trút hơi thở cuối cùng ở tuổi 92 sau thời gian chống chọi với bệnh tật. Sự ra đi của ông để lại niềm tiếc thương sâu sắc trong lòng người hâm mộ và giới nghệ sĩ. Dù cuộc sống nghèo khổ, nhưng nghệ sĩ Trần Hạnh vẫn luôn là một tấm gương sáng về đức hy sinh, lòng yêu nghề và phẩm chất cao đẹp của người nghệ sĩ chân chính. Năm 2013 vợ ông qua đời do bệnh nặng, một mình nghệ sĩ Trần Hạnh phải quán xuyến việc nhà từ nấu cơm, rửa bát, giặt quần áo. Con trai út của ông từng bị tai nạn giao thông nghiêm trọng ảnh hưởng đến dây thần kinh nên anh không còn tỉnh táo. Vì vậy, mỗi lần đi đóng phim xa nhà là ông lại đau đáu, lo lắng không yên. Một tháng lương hưu của Trần Hạnh chỉ khoảng 2 đến 3 triệu đồng, vừa phải chi tiêu cơm ăn hàng ngày, vừa phải lo các khoản lặt vặt khác. Là một nghệ sĩ có nhiều đồng nghiệp dù hoàn cảnh khó khăn nhưng Trần Hạnh là người tự trọng nên rất ngại nhận sự giúp đỡ của đồng nghiệp, thậm chí ngay cả khi đàn em, đàn cháu ngỏ ý muốn hỗ trợ, người nghệ sĩ ấy cũng rất tự trọng, luôn tìm cách chối từ. Nghệ sĩ ưu tú Chiều Xuân từng miêu tả cuộc sống của bố Trần Hạnh đúng là quá khổ, thậm chí khổ hơn những vai diễn nông dân mà ông đảm nhận. Nghệ sĩ Trần Hạnh khi đã cao tuổi vẫn phải một mình chăm vợ, chăm con, một hoàn cảnh quá khắc nghiệt, khi anh em, bạn bè hỏi han giúp đỡ nhưng phần lớn là ông từ chối. Nghệ sĩ Chiều Xuân, người diễn chung nhiều vai với nghệ sĩ Trần Hạnh từng ngỏ lời muốn giúp đỡ nhưng ông bảo, thôi, bố cần thì bố bảo chứ, cũng bình thường thôi con à. Ngoài đời thường, rất ít khi ông chia sẻ về cuộc sống riêng, càng chẳng bao giờ than nghèo kể khổ với ai. Nghệ sĩ Chiều Xuân tâm sự, đi đâu, bố Trần Hạnh không bao giờ kể lể chuyện nhà, đi làm phim, tôi cũng không nghe thấy ông than thở gì. Ai hỏi, ông mới nói nhưng rất ít, ông bảo vẫn tự xoay sở được. Nghệ sĩ Chiều Xuân cho biết, các nghệ sĩ đi đóng phim cùng nghệ sĩ nhân dân Trần Hạnh, ai cũng yêu quý và gọi cố nghệ sĩ là bố, ông sống thanh bạch, khẳng khái. Dẫu biết ông đã lớn tuổi, không tránh khỏi quy luật cuộc đời nhưng biết được cuộc sống vất vả của ông, chị vẫn cảm thấy mất mát, xót xa, thương lắm. Ở tuổi 89 nghệ sĩ Trần Hạnh vẫn phải chật vật mưu sinh bán mũ bảo hiểm, giày dép khiến người hâm mộ cảm thấy xót xa. Nghệ sĩ nhân dân Trần Hạnh từng chia sẻ, ông mồ côi cha khi mới 8 tuổi, từ năm 16 tuổi, ông đã làm nghề đóng giày trên phố Tràng Tiền để mưu sinh. Năm 23 tuổi, nghệ sĩ Trần Hạnh lấy vợ chồng ông lần lượt có 7 người con. Hai ông bà nhọc nhằn nuôi nấng các con từ khi đất nước chiến tranh, cho đến khi đất nước hòa bình, trải qua thời bao cấp gian khó. Cuộc sống gia đình thêm phần vất vả khi vợ ông bị tai biến, nằm liệt trong nhiều năm trước khi qua đời. Người con trai út của ông cũng không may bị tai nạn, không tự chăm sóc được bản thân suốt hơn 20 năm. Cuộc sống eo hẹp của gia đình nghệ sĩ Trần Hạnh chỉ trong căn nhà nhỏ hơn chục mét vuông. 2 năm trước khi qua đời, bản thân nghệ sĩ Trần Hạnh có sức khỏe yếu, mắt phải của ông hỏng hoàn toàn, thị lực mắt trái chỉ còn 30%. Tay chân yếu dần khiến nghệ sĩ Trần Hạnh không thể di chuyển bằng xe máy. Dù di chuyển chậm chạp, khó khăn hơn trước, ông vẫn cố gắng tự lo mọi sinh hoạt hàng ngày. Khi đã ở tuổi 85, cái tuổi lẽ ra phải được an nhàn,
hưởng cuộc sống hạnh phúc bên con cháu thì người nghệ sĩ già vẫn phải làm đủ thứ việc. Ông vừa chợ búa, cơm nước, rau cháo, giặt giũ vừa chăm sóc cậu con trai út bị ngớ ngẩn bởi di chứng của tai nạn giao thông suốt nhiều năm. Một tháng lương hưu của ông chỉ khoảng 2 đến 3 triệu đồng nhưng phải chi tiêu cơm ăn hàng ngày, phải lo các khoản lặt vặt khác. Nghệ sĩ nghèo Trần Hạnh từng kể, 3 ngày ông tranh thủ bán thêm vài món đồ trước ngôi nhà cũ kỹ, tồi tàn gần ga Trần Quý Cáp để có đồng ra đồng vào, trang trải cuộc sống. Không chỉ từ chối những đồng nghiệp, Mạnh Thường Quân, ngay cả khi những người con khác của Trần Hạnh khi cho tiền, ông cũng không nhận sự giúp đỡ. Ông bảo mình không cho chúng nó thì thôi, lấy làm gì. Với dáng vẻ hiền hậu, đôi chút khắc khổ, hệt như những vai diễn của ông trên màn ảnh, có cảm giác các nhân vật nghèo khổ mà ông thủ vai như in hằn lên cuộc đời của diễn viên gạo cội này. Khi còn sống, Trần Hạnh chia sẻ rằng nghề diễn viên có nghèo, có khổ nhưng nếu có kiếp sau, ông vẫn muốn theo nghiệp diễn viên. Với ông, được diễn, được hoàn thành tròn vai diễn đã là niềm hạnh phúc lớn nhất rồi. Nghệ sĩ Trần Hạnh bảo, tôi mê diễn lắm, dù vất vả nhưng chưa bao giờ chán. Kiếp sau mà còn được làm người, tôi vẫn muốn làm nghề này. Vì nghề này được sống nhiều nhân vật, nay ông này mai ông kia, nay tích cực mai lại tiêu cực, thú vị lắm. Năm 1996, Trần Hạnh từng giành giải nam diễn viên xuất sắc trong phim truyện Nước mắt đàn bà tại Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 11. Năm 2010, ông nhận giải cống hiến cho vai ông Thống trong phim Ngõ Lỗ Thủng của đạo diễn Quốc Trọng tại Liên hoan truyền hình toàn quốc. Chứng kiến cuộc sống của nghệ sĩ Trần Hạnh tuổi già bệnh tật, vất vả mưu sinh qua ngày, nhiều đồng nghiệp thương cảm, chua xót nói rằng cuộc đời của ông còn khổ hơn cả nhân vật trên phim hay như nhân vật trong phim đã hiện diện trên chính cuộc sống thường ngày của người nghệ sĩ già giàu tình cảm, cứng cỏi và đầy tự trọng. Nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý, tuổi già cô độc trong căn nhà nhỏ bị chính con gái lừa chiếm đoạt mất và bỏ mặc. Từng là một trong những nhạc sĩ sáng lập nên Hội Nhạc sĩ Việt Nam và để lại dấu ấn đậm nét trong lòng công chúng qua những tác phẩm âm nhạc nổi tiếng như Dáng đứng Bến Tre, Tấm áo chiến sĩ mẹ vá năm xưa, một khúc tâm tình của người Hà Tĩnh, Người đi xây hồ kẻ gỗ. Thế nhưng, ít ai ngờ rằng những ngày tháng cuối đời, nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý phải chật vật với cuộc sống đơn độc, lắm bệnh tật, bị các con bỏ mặc và lừa sang tên rồi chiếm mất căn nhà nhỏ được ông tích cóp cả đời. Trong căn phòng chưa đến 10 mét vuông, nằm sâu trong một con hẻm tại Sài Gòn, cuộc sống của người nhạc sĩ 94 tuổi chỉ gói gọn trên chiếc giường sắt cũ kỹ, bề bộn đồ đạc phủ bụi. Người nhạc sĩ già nằm lẻ loi trên giường sau nhiều lần bị tai biến. Tay chân ông lúc đó rất yếu nên chẳng thể đi đứng được, ông bảo đôi khi muốn đứng dậy pha tách trà mà cũng không làm được. Mọi sinh hoạt thường ngày người nhạc sĩ già đều phải cậy nhờ vào người cháu họ xa đã ngoài 50 tuổi, vốn chăm sóc ông suốt nhiều năm. Những tháng ngày cuối đời, nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý bảo, ông cảm thấy buồn và cô đơn lắm, rưng rưng nước mắt khi nói về cuộc sống đơn độc, không vợ con bên cạnh mình. Dẫu tuổi cao sức yếu, nhưng những năm cuối đời, nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý còn khá minh mẫn, ông vẫn nhớ như in những cột mốc quan trọng trong cuộc đời mình cùng chuỗi ký ức về 2 người vợ và 2 người con mà ông rất mực yêu thương. Tuy nhiên, dù cha lâm bệnh nặng, chẳng biết ra đi lúc nào nhưng cả 2 người con gái của ông đều không đoái hoài đến người cha già. Không được con ruột phụng dưỡng lúc về già nên nguồn thu nhập chính của nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý chỉ trông chờ vào phần lương hưu mỗi tháng cùng sự hỗ trợ từ các mạnh thường quân gần xa để trang trải chi phí thuốc men cũng như có bữa cơm, bữa cháo trong căn nhà cấp 4 tuềnh toàng. Thậm chí ngay cả căn nhà cấp 4 ở trước lúc mất, ông cũng không còn nữa, bởi người con gái thứ hai khi nghe lời xúi giục của chồng đã yêu cầu ông làm giấy tờ để lại ngôi nhà nằm trong con hẻm cụt ở quận 1. Thành phố Hồ Chí Minh này cho vợ chồng mình rồi bỏ mặc người cha một mình chống chọi bệnh tật. Ông nghẹn ngào bảo, nhà tôi mua khi mới từ ngoài Bắc vào Nam, nhưng con gái không thương tôi, lừa tôi để lại ngôi nhà này cho nó. Suốt nhiều năm, nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý sống hiu quạnh một mình với kiếp sống đơn độc, con không ghé thăm, chứ đừng nói đến việc chăm sóc, động viên. Chị thương, người cháu họ xa đã có gần 30 năm chăm sóc nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý nhận xét, ông là một người cha tốt và rất yêu thương con cái cùng các cháu trong gia đình. Mối quan hệ giữa nhạc sĩ và 2 người con ruột trước đó rất tốt, tuy nhiên sau khi nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý làm giấy sang tên quyền sở hữu ngôi nhà này cho người con gái thứ hai thì tình cảm giữa ba cha con bắt đầu phát sinh mâu thuẫn. Có một thời gian,
Hai vợ chồng người con gái nhỏ đã dọn về ngôi nhà này sống chung để phụng dưỡng ông, nhưng không biết vì lý do gì, mà sau đó nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý đã phải nhờ đến cơ quan công an để đuổi vợ chồng người con ra khỏi nhà. Còn người con gái đầu của nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý, do chồng mất sớm nên mang gánh nặng gia đình, không có nhiều điều kiện chăm sóc cho cha. Mỗi năm, người đó cũng gửi được vài triệu vào lo cho ông. Ngoài việc đối diện với tuổi già và bệnh tật trong sự cô độc, không con cái chăm sóc, nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý còn phải một mình trải qua những vết thương nơi tâm hồn khi nhớ đến hai người vợ mà ông từng hết dạ yêu thương. Người nhạc sĩ 94 tuổi vừa méo máu khóc, vừa hát lại câu, miệng con chúm chím xinh xinh như đài hoa, và cho biết những câu từ này ông dành miêu tả cô con gái nhỏ thuở ấu thơ. Thế nhưng khi ông đau ốm bệnh tật, những người con ấy đã bỏ mặc ông. Nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý cay đắng thốt lên rằng, tôi muốn được ra đi sớm để không phải trải qua sự cô độc và bệnh tật hành hạ. Người nhạc sĩ bảo, nếu quay ngược thời gian trở về quá khứ và thay đổi một điều gì đó để không khiến bản thân cảm thấy hối tiếc thì ông muốn thoát khỏi sự nghèo khổ, bởi nó kìm hãm con người ông và cả gia đình suốt hàng chục năm. Dù là một nhạc sĩ nổi tiếng với nhiều ca khúc bất hủ, thế nhưng để có thể theo đuổi đam mê ấy, Nguyễn Văn Tý đã phải đánh đổi và trả nhiều cái giá. Nhạc sĩ tài hoa khẳng định rằng ông vẫn sẽ trở thành một nhạc sĩ nếu được quay ngược thời gian và lựa chọn lại nghề nghiệp của mình, bởi với ông, sống một cuộc đời làm nhạc sĩ, nó có sự thanh cao, đẹp đẽ của nó. Chiều ngày 26 tháng 12 năm 2019, nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý rời xa cõi tạm ở tuổi 94, đúng với mong ước trước đó rằng muốn nhanh chóng đi gặp tổ tiên để thoát khỏi bệnh tật bủa vây, con cái hắt hủi, xem thường. Dù nổi tiếng trên màn ảnh, sân khấu để lại cho đời loạt tác phẩm, cũng như tạo ảnh hưởng đáng kể đến đời sống tinh thần, nhưng khi góc khuất về cuộc sống của nhiều nghệ sĩ được hé lộ, khán giả, người hâm mộ không khỏi bất ngờ, thương cảm cho họ, những nghệ sĩ mang niềm vui, tiếng cười, nhưng cuộc đời lại xảy ra không ít nỗi buồn cùng biến cố lớn. Cảm ơn quý vị đã theo dõi video. Quý vị nghĩ sao về những trường hợp nghệ sĩ rực rỡ lúc trẻ nhưng lận đận, nghèo khó, bệnh tật khi về già, có trường hợp qua đời trong cô độc, sự hắt hủi của chính con đẻ? Hãy để lại bình luận phía dưới để chúng ta cùng thảo luận thêm. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật các video mới từ Chuyện Lạ Đó đây.